Việt Nam vượt 1 triệu ca COVID-19, đã tiêm gần 94 triệu liều vaccine. Ngày 11 tháng 11, Bộ Y tế cho biết có 8.145 ca COVID-19 được ghi nhận ở 56 tỉnh thành. Trong đó có 3.951 ca cộng đồng. Kể từ khi có dịch đến nay, nước ta đã vượt 1 triệu ca COVID-19. Tính từ 16 giờ ngày 10 tháng 11 đến 16 giờ ngày 11 tháng 11, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 8.162 ca nhiễm mới. Trong đó 17 ca nhập cảnh và 8.145 ca ghi nhận trong nước, tăng 227 ca so với ngày trước đó tại 56 tỉnh, thành phố. Có 3.951 ca trong cộng đồng, cụ thể tại thành phố Hồ Chí Minh 1.185, Đồng Nai 930, Tây Ninh 656, Bình Dương 615, An Giang 595, Tiền Giang 417, Kiên Giang 399, Đồng Tháp 352, Bạc Liêu 291, Bình Thuận 237, Bà Rịa, Vũng Tàu 185, Cà Mau 181, Đắk Lắk 162, Vĩnh Long 159, Hà Nội 154, Long An 130, Khánh Hòa 128, Trà Vinh 121, Bình Phước 108, Hà Giang 97, Bắc Ninh 68, Hậu Giang 68, Bến Tre 64, Bình Định 63, Phú Thọ 61, Đắk Nông 60, Nam Định 59, Cần Thơ 55, Lâm Đồng 54, Thanh Hóa 49, Gia Lai 43, Quảng Ngãi 41, Hải Dương 26, Thừa Thiên Huế 41, Ninh Thuận 35, Nghệ An 32, Quảng Nam 27, Bắc Giang 26, Quảng Ninh 24, Lạng Sơn 20, Quảng Trị 18, Phú Yên 16, Điện Biên 15, Quảng Bình 15, Hưng Yên 14, Đà Nẵng 13, Hà Tĩnh 9, Thái Nguyên 5, Vĩnh Phúc 5, Kon Tum 4, Ninh Bình 4, Sơn La 4, Hà Nam 2, Tuyên Quang 1, Hòa Bình 1, Yên Bái 1. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 1.897 ca nhiễm, đứng thứ 37 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ. Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 151 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ. Bình quân cứ 1 triệu người có 10.159 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 995.903 ca, trong đó có 843.131 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Có 4 tỉnh, thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua. Ninh Bình, Yên Bái, Bắc Kạn, Cao Bằng, các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này. Thành phố Hồ Chí Minh 443.815, Bình Dương 241.589, Đồng Nai 75.843, Long An 36.252, Tiền Giang 19.516. Về tình hình điều trị, trong ngày có 1.894 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 845.948 trường hợp. Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 3.567 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 2.539, thở oxy dòng cao HFNC 617, thở máy không xâm lấn 97, thở máy xâm lấn 301, ECMO 13. Về số bệnh nhân tử vong, từ 17 giờ 30 phút ngày 10 tháng 11 đến 17 giờ 30 phút ngày 11 tháng 11 ghi nhận 84 ca tử vong tại thành phố Hồ Chí Minh 38, Bình Dương 6, Đồng Nai 6, Long An 6, An Giang 5, Tiền Giang 3, Tây Ninh 3, Kiên Giang 3, Bạc Liêu 3, Bình Thuận 2, Cần Thơ 2, Nghệ An 1, Bình Định 1, Đắk Lắk 1, Đồng Tháp 1, Vĩnh Long 1, Sóc Trăng 1, Bến Tre 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 72 ca ngày. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 22.849 ca, chiếm tỷ lệ 2,4% so với tổng số ca nhiễm. So với thế giới, tổng số ca tử vong Việt Nam xếp thứ 34 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 133 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ. So với châu Á, tổng số ca tử vong Việt Nam xếp thứ 10 phần 49 quốc gia và vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 28 phần 49 quốc gia và vùng lãnh thổ. Về tình hình tiêm chủng, trong ngày 10 tháng 11 có 1.510.844 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 95.575.407 liều, trong đó tiêm một mũi là 63.502.556 liều, tiêm mũi 2 là 32.072.851 liều. Trong ngày, Bộ Y tế có văn bản gửi Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành về chỉ đạo y tế ngoài công lập triển khai các hoạt động thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19. Bộ Y tế đề nghị các địa phương chỉ đạo các cơ sở y tế ngoài công lập tham gia phòng chống dịch COVID-19 khi được huy động,
chuẩn bị sẵn phương án hỗ trợ nhân lực, trang thiết bị, nhất là tham gia giám sát, phát hiện các trường hợp mắc và nghi mắc COVID-19, tiêm chủng. Chỉ đạo các địa phương tiếp tục thực hiện rà soát, lập danh sách người nước ngoài đang sinh sống, làm việc trên địa bàn chưa được tiêm hoặc chưa tiêm đủ liều vaccine để tổ chức tiêm chủng theo quy định.